Trong nhịp sống bận rộn và đầy biến động, chúng ta đều phải đối mặt với những khó khăn, vất vả, và không ít lần cảm thấy khổ đau, bế tắc. Bạn đã bao giờ tự hỏi mình, tại sao mình lại phải chịu nhiều thử thách đến vậy? Liệu có cách nào để sống an yên và vượt qua những chông gai mà không bị tổn thương, không bị cuốn vào vòng xoáy của phiền muộn? Đức Phật, với trí tuệ vô biên và lòng từ bi vô hạn, đã để lại cho chúng ta những lời dạy quý giá để đối mặt với khổ đau và tìm thấy sự bình an giữa muôn vàn sóng gió. Những lời dạy ấy không chỉ là triết lý, mà còn là những con đường thực tế, giản dị nhưng sâu sắc, có thể giúp chúng ta đạt được hạnh phúc từ trong chính tâm hồn mình. Hãy cùng chúng tôi khám phá 10 điều Phật dạy. Những nguyên tắc vượt thời gian, giúp bạn buông bỏ vất vả, khổ đau và sống một cuộc đời an yên, tự tại. Đây không chỉ là những lời khuyên, mà là chìa khóa mở ra cánh cửa hạnh phúc và bình an cho mỗi chúng ta. 1. Biết chấp nhận vô thường. Đức Phật từng nói rằng mọi thứ trong cuộc sống đều là vô thường. Những gì ta yêu quý rồi sẽ rời xa, những gì ta trân trọng rồi cũng sẽ thay đổi. Đó là quy luật tất yếu của cuộc sống. Có lẽ, không gì khiến con người đau khổ hơn khi đối mặt với sự mất mát, sự chia ly. Nhưng liệu chúng ta có thể thực sự tránh khỏi điều đó? Khi ta chấp nhận rằng tất cả đều là vô thường, rằng sự thay đổi là điều không thể tránh khỏi, ta sẽ bắt đầu học cách buông bỏ những gì ta không thể giữ mãi. Ta sẽ không còn khổ đau khi một cánh hoa tàn, không còn tiếc nuối khi một người rời xa. Thay vì cố gắng kiểm soát hay níu kéo, hãy tận hưởng từng khoảnh khắc mà ta đang có, bởi mọi thứ đều đẹp nhất khi ta để nó tự nhiên. Ô thường không phải là một nỗi sợ, vô thường chính là lời nhắc nhở để ta biết trân quý những điều đang có trong hiện tại. Nếu chúng ta hiểu rằng tất cả rồi sẽ qua, lòng ta sẽ không còn quá nặng nề bởi những phiền muộn. Ta sẽ thấy lòng mình rộng mở, nhẹ nhàng hơn với những gì đã qua và những gì chưa tới. Hãy thử buông bỏ và chấp nhận sự vô thường, bởi đó chính là cách để chúng ta sống an yên giữa dòng đời đổi thay không ngừng. Như dòng nước cứ trôi, hãy để mọi thứ tự nhiên đi qua, và bạn sẽ thấy lòng mình thanh thản. 2. Từ bỏ sự ghen ghét và so sánh. Đã bao lần bạn cảm thấy lòng mình nặng trĩu khi nhìn thấy thành công hay hạnh phúc của người khác? Trong cuộc sống, ghen ghét và so sánh là những điều tự nhiên xuất hiện. Nhưng chính chúng là những hạt giống đầu tiên của sự đau khổ, khiến trái tim chúng ta chất chứa phiền muộn, và tâm hồn trở nên không còn bình yên. Phật dạy rằng, mỗi người trong chúng ta đều có một hành trình riêng, một lối đi không ai giống ai. Khi ta ghen ghét và so sánh mình với người khác, ta đã vô tình phủ nhận giá trị của chính bản thân mình. Những thành tựu và hạnh phúc của người khác không làm giảm đi giá trị của ta. Ngược lại, chúng có thể là nguồn cảm hứng giúp ta nỗ lực hoàn thiện bản thân mà không cần phải ganh đua hay đố kỵ. Thay vì so sánh, hãy học cách yêu thương và chấp nhận chính mình, trân trọng những gì mình đang có. Mỗi thành công, mỗi thất bại trong cuộc đời bạn đều là những bài học vô giá. Bạn là duy nhất, và không ai có thể thay thế được bạn. Khi bạn ngừng nhìn vào cuộc đời người khác và quay về với chính mình, bạn sẽ nhận ra rằng giá trị thực sự nằm ở việc bạn sống chân thành và hạnh phúc với con đường mà bạn đã chọn. Hãy buông bỏ sự ghen ghét và ngừng so sánh, bởi bạn không cần phải giống bất kỳ ai. Hãy để lòng mình tự do, sống đúng với bản thân, và bạn sẽ thấy mình xứng đáng với chính cuộc đời này. 3. Sống chân thật và ngay thẳng. Trong một thế giới đôi khi đầy dối trá và lọc lừa, sống chân thật là một lựa chọn dũng cảm. Phật dạy rằng sự chân thật là nền tảng của hạnh phúc bền lâu. Khi ta sống chân thành, không che giấu, không gian dối, ta không chỉ mang đến niềm tin cho người khác mà còn làm thanh thản chính tâm hồn mình. Sống chân thật và ngay thẳng không có nghĩa là không mắc sai lầm, mà là dám đối diện với lỗi lầm của mình, dám thừa nhận khi mình chưa đúng, và không sợ mất đi sự yêu thương từ người khác vì ta sống đúng với chính mình. Đôi khi, việc sống chân thành cũng đồng nghĩa với việc ta sẽ không làm hài lòng tất cả mọi người. Nhưng điều quan trọng là, lòng mình sẽ luôn thanh thản, không còn phải đắn đo hay dằn vặt. Chân thật không chỉ là cách ta đối xử với người khác, mà còn là cách ta đối xử với chính mình. Đừng mang chiếc mặt nạ giả tạo để làm hài lòng ai đó, vì điều đó chỉ khiến ta xa rời bản thân và càng thêm đau khổ. Hãy chấp nhận con người thực của mình, không hơn, không kém, và sống đúng với những giá trị mà ta trân trọng. Sống chân thật và ngay thẳng là một hành trình để ta trở nên tự do, không còn bị giam cầm bởi sự sợ hãi hay áp lực từ bên ngoài. Hãy nhớ rằng khi ta sống đúng với chính mình, ta sẽ gặp được những người trân quý ta thật lòng. Bình yên và hạnh phúc sẽ luôn đến với những ai sống chân thành.
4. Từ bi và yêu thương mọi người. Đức Phật dạy rằng lòng từ bi là cội nguồn của hạnh phúc. Từ bi không chỉ đơn giản là giúp đỡ người khác, mà còn là lòng bao dung và sự thấu hiểu sâu sắc. Khi ta nhìn thấy khổ đau của người khác và cảm nhận nó như chính mình, lòng từ bi sẽ tự nhiên nảy nở, và tình yêu thương sẽ lan tỏa từ trái tim đến trái tim. Từ bi là tình yêu vô điều kiện, không đòi hỏi đáp trả, không mong cầu lợi ích. Khi ta yêu thương mà không có sự tính toán, lòng mình sẽ nhẹ nhàng, và mỗi hành động sẽ là một niềm vui nhỏ bé, tích góp cho một cuộc sống an lành. Bạn có thể không giàu có về vật chất, nhưng khi bạn sống với tình yêu thương, bạn đang trao đi món quà quý giá nhất mà bất cứ ai cũng có thể cảm nhận. Lòng từ bi không chỉ là việc giúp đỡ người khác khi họ gặp khó khăn, mà còn là cách ta mở lòng, đón nhận và đối xử tử tế với mọi người, ngay cả với những ai khiến ta tổn thương. Tình yêu thương sẽ chữa lành, xoa dịu mọi khổ đau, và giúp ta trở thành phiên bản tốt đẹp hơn của chính mình. Khi ta gieo hạt giống từ bi và yêu thương, không chỉ người khác mà cả chính ta sẽ nhận lại những trái ngọt của bình an và hạnh phúc. Hãy yêu thương mọi người không phải vì họ xứng đáng, mà vì đó là điều đẹp đẽ nhất mà trái tim ta có thể trao đi. 5. Buông bỏ những thứ không thể kiểm soát. Trong cuộc sống, không phải mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta. Có những việc dù ta nỗ lực bao nhiêu, dù ta mong mỏi và đeo bám đến đâu, cũng không thay đổi được. Phật dạy rằng, khổ đau sinh ra khi ta bám víu vào những gì ngoài tầm tay mình. Chỉ khi buông bỏ, ta mới thực sự tìm thấy tự do và bình an. Buông bỏ không có nghĩa là bỏ cuộc. Buông bỏ là chấp nhận rằng có những điều không nằm trong khả năng của mình để thay đổi. Là cho phép bản thân được sống mà không mang theo gánh nặng của sự kiểm soát, để trái tim ta trở nên rộng mở, để tâm hồn ta được tự do. Hãy để mọi thứ đi theo cách tự nhiên nhất. Mọi việc sẽ tự tìm được vị trí của nó trong dòng chảy cuộc đời. Khi ta buông bỏ những gì không thể kiểm soát, ta sẽ biết tập trung vào những gì mình thực sự có thể thay đổi. Đó có thể là sự nỗ lực trong công việc, sự quan tâm đến gia đình, hay chỉ đơn giản là cách ta đón nhận mọi việc với lòng bao dung. Ta sẽ không còn lãng phí năng lượng vào những lo âu vô ích, mà dành trọn tâm sức cho những điều thật sự có ý nghĩa. Cuộc sống vốn là dòng chảy, hãy để mọi thứ tự nhiên đến và đi. Khi ta biết buông bỏ những gì không thể kiểm soát, ta sẽ không còn bị kéo xuống bởi những gánh nặng vô hình. Sự bình an sẽ đến, và cuộc đời sẽ trở nên nhẹ nhàng, như một dòng suối trong lành đang chảy mãi. 6. Thực hành thiền định và tỉnh thức. Thiền định không chỉ dành cho những giây phút yên tĩnh. Khi bạn thực sự hiểu và thực hành thiền, bạn sẽ thấy rằng thiền là một phần của cuộc sống, là sự tỉnh thức ở từng khoảnh khắc. Dù là khi làm việc, khi đi bộ, hay khi trò chuyện với ai đó, nếu bạn giữ được sự tỉnh thức và tập trung, bạn sẽ thấy mọi thứ xung quanh trở nên rõ ràng và sống động hơn. Bạn sẽ cảm nhận sâu sắc hơn từng giây phút của cuộc sống. Thiền định không chỉ là một trạng thái nghỉ ngơi của tâm trí mà còn là cánh cửa mở ra sự hiểu biết và tỉnh thức. Khi thiền, ta học cách trở về với chính mình, lắng nghe từng hơi thở, từng nhịp đập của trái tim. Trong khoảnh khắc tĩnh lặng đó, mọi lo lắng, muộn phiền dần tan biến. Chỉ còn lại sự bình yên thuần khiết giữa ta và vũ trụ. Thực hành thiền định và tỉnh thức giúp chúng ta không còn bị lôi kéo bởi dòng suy nghĩ tiêu cực hay lo âu không cần thiết. Thay vào đó, ta học cách kiểm soát tâm trí, biết cách an trú trong hiện tại. Mọi cảm xúc và suy nghĩ dần trở nên rõ ràng, và ta sẽ biết cách buông bỏ những gì không cần thiết, sống trọn vẹn từng khoảnh khắc. Hãy dành một chút thời gian mỗi ngày để thực hành thiền định. Dù chỉ là vài phút ngồi yên lặng, hít thở sâu và tỉnh thức, bạn sẽ thấy tâm trí mình dần tĩnh lặng và sáng suốt. Đó là món quà mà bạn có thể tự trao cho chính mình, một tâm hồn an yên và một cuộc sống tỉnh thức. 7. Sống ở hiện tại. Quá khứ đã trôi qua và tương lai thì chưa đến, chỉ có khoảnh khắc này, ngay lúc này, là tất cả những gì chúng ta thực sự có. Sống ở hiện tại là món quà quý giá nhất mà ta có thể trao tặng cho chính mình. Khi chúng ta không bị lôi kéo bởi quá khứ hay lo lắng về tương lai, tâm hồn sẽ trở nên nhẹ nhàng và thanh thản. Sống ở hiện tại không có nghĩa là bỏ quên những gì đã qua hay thờ ơ với tương lai, mà là sống trọn vẹn với từng khoảnh khắc, không để tâm trí lang thang về những điều không còn hiện hữu. Hãy thử dừng lại một chút, hít thở thật sâu và cảm nhận thế giới xung quanh bạn. Khi bạn tập trung vào hiện tại, mọi thứ xung quanh trở nên rõ ràng và ý nghĩa hơn. Sống ở hiện tại giúp ta thấy được vẻ đẹp của những điều giản dị mà trước đây ta có thể đã bỏ qua. Một bữa ăn ngon, một cơn gió nhẹ, một nụ cười thân thiện,
Tất cả những điều tưởng chừng nhỏ bé ấy đều có thể mang lại hạnh phúc nếu ta thực sự dành thời gian để cảm nhận. Bạn sẽ nhận ra rằng, khi tập trung vào hiện tại, lòng biết ơn và niềm vui sẽ dâng lên tự nhiên. Hãy học cách sống ở hiện tại, vì đó là nơi duy nhất mà cuộc sống thực sự diễn ra. Mỗi khoảnh khắc là một món quà mà vũ trụ trao cho bạn. Đừng để tâm trí lạc vào quá khứ hay đắm chìm trong tương lai. Hãy sống trọn vẹn từng giây phút, và bạn sẽ tìm thấy bình yên ngay trong từng hơi thở. 8. Đừng đổ lỗi cho người khác. Trong Phật giáo, việc đừng đổ lỗi cho người khác là một nguyên tắc sống quan trọng, giúp chúng ta giữ được tâm hồn thanh tịnh và phát triển trí tuệ. Phật giáo khuyên rằng mọi sự việc xảy ra trong cuộc đời đều do nghiệp lực mà ra, và những gì ta trải qua đều là kết quả của chính bản thân ta, không phải do người khác. Theo đạo Phật, nghiệp là kết quả của những hành động, lời nói và ý nghĩ từ quá khứ và hiện tại. Khi gặp khó khăn, thay vì đổ lỗi cho hoàn cảnh hay người khác, Phật giáo dạy chúng ta quay về chính mình để tìm ra gốc rễ vấn đề. Khi chấp nhận rằng những gì xảy đến đều là do nghiệp của mình, ta sẽ không còn đổ lỗi cho ai khác. Điều này giúp ta hiểu rõ và tu sửa bản thân, từ đó chuyển hóa nghiệp xấu thành nghiệp tốt. Khi đổ lỗi cho người khác, ta tự nhốt mình vào sự giận dữ, oán hận, khiến tâm trí luôn bất an. Oán hận giống như uống thuốc độc mà mong người khác chết đi, chính bản thân mình là người chịu khổ. Phật dạy rằng việc tha thứ và buông bỏ giúp tâm hồn nhẹ nhàng và yên bình hơn. Khi ngừng đổ lỗi, ta sẽ giải phóng được năng lượng tiêu cực và mở lòng để đón nhận sự bình an thật sự. Khi không đổ lỗi, ta mở ra khả năng hiểu sâu hơn về người khác và hoàn cảnh xung quanh. Ta nhận ra rằng mọi người đều có những nỗi khổ riêng, và họ hành xử cũng chỉ vì ảnh hưởng của nghiệp. Đạo Phật khuyên chúng ta hãy dùng trí tuệ để thấu hiểu và dùng lòng từ bi để chấp nhận. Từ đó, mỗi người sẽ trở nên kiên nhẫn hơn, biết cảm thông hơn với mọi người và mọi việc. Khi lòng từ bi được mở rộng, ta không chỉ giúp chính mình mà còn lan tỏa sự an lạc đến cho mọi người xung quanh. Không đổ lỗi cho người khác là cách để chúng ta tự rèn luyện bản thân, chuyển hóa nghiệp lực và tìm thấy an lạc trong tâm hồn. Như lời Phật dạy, vì mỗi người là một hòn đảo của chính mình, ta hãy tự mình đi trên con đường giải thoát, không đổ lỗi cho bất kỳ ai, mà luôn tự hoàn thiện bản thân để đạt đến chân hạnh phúc. 9. Tránh xa những điều tiêu cực. Theo quan niệm Phật giáo, việc tránh xa những điều tiêu cực là một yếu tố quan trọng để giữ gìn thân tâm thanh tịnh, nuôi dưỡng lòng từ bi và tiến bước trên con đường tu học. Đức Phật đã dạy rằng những suy nghĩ, hành động và môi trường sống tiêu cực sẽ tác động trực tiếp đến tâm hồn chúng ta. Theo giáo lý nhà Phật, mọi hành động, lời nói và suy nghĩ đều tạo ra nghiệp, ảnh hưởng đến bản thân và những người xung quanh. Khi ta sống trong một môi trường tiêu cực, tiếp xúc với những điều không lành mạnh như sân hận, oán giận hay tranh chấp, những năng lượng tiêu cực này sẽ tác động đến tâm trí ta. Lâu dần, ta sẽ bị ảnh hưởng và có nguy cơ lạc vào con đường tà. Đức Phật dạy rằng tránh xa môi trường tiêu cực chính là bảo vệ tâm hồn, giúp ta duy trì trí tuệ sáng suốt và giữ gìn lòng từ bi. Khi tránh xa những điều tiêu cực, ta tạo điều kiện để thanh lọc thân tâm, giảm bớt những suy nghĩ và cảm xúc tiêu cực. Phật giáo khuyên rằng nên chọn lọc kỹ lưỡng những gì ta nghe, thấy và suy nghĩ. Khi tâm trí trở nên trong sáng, lòng từ bi và sự hiểu biết sẽ phát triển. Người thực hành Phật Pháp sẽ dần nhìn mọi việc với cái nhìn từ bi, không còn vướng bận bởi sân hận và dục vọng. Từ đó, ta sẽ không bị lung lay bởi những điều tiêu cực xung quanh, mà còn có thể lan tỏa sự tích cực và an lành đến cho người khác. Phật giáo khẳng định rằng những điều tiêu cực là chướng ngại lớn nhất trên con đường tìm kiếm sự an lạc và giải thoát. Khi chúng ta vướng vào những cảm xúc như sân hận, ganh ghét hay dục vọng, tâm trí sẽ luôn bất an, không thể nào đạt được sự bình an thực sự. Để đạt được giải thoát, ta cần buông bỏ và tránh xa những điều tiêu cực. Như lời Đức Phật dạy, hãy từ bỏ những điều xấu, làm những điều tốt, giữ tâm ý trong sạch. Đó là cách để nuôi dưỡng tâm hồn và tiến gần đến sự an lạc nội tại, một trạng thái không còn bị lay động bởi bất kỳ tác động bên ngoài nào. Tránh xa những điều tiêu cực không chỉ là một lời khuyên, mà còn là một phương pháp tu học quan trọng để duy trì sự thanh tịnh trong tâm. Khi ta sống với ý thức về sức mạnh của nghiệp, giữ gìn thân tâm và hướng tâm đến sự giải thoát, cuộc sống sẽ trở nên nhẹ nhàng và ý nghĩa hơn. Việc tránh xa những điều tiêu cực giúp chúng ta trở thành ngọn đuốc sáng soi rọi cho chính mình và cho người khác trên con đường an vui và hạnh phúc đích thực. 10. Hãy biết ơn cuộc sống. Trong Phật giáo, biết ơn cuộc sống là một đức tính quan trọng, giúp chúng ta nuôi dưỡng sự bình an nội tâm,
mở rộng lòng từ bi và nhận thức sâu sắc hơn về giá trị của từng khoảnh khắc hiện tại. Đức Phật dạy rằng lòng biết ơn không chỉ là một trạng thái cảm xúc, mà còn là một cách sống giúp chúng ta trải nghiệm cuộc đời một cách trọn vẹn và ý nghĩa. Theo quan điểm Phật giáo, mỗi khoảnh khắc đều quý giá vì nó chỉ đến một lần và không bao giờ trở lại. Cuộc sống là vô thường, và sự thay đổi là điều không thể tránh khỏi. Vì vậy, khi biết ơn cuộc sống, ta trân trọng từng phút giây hiện tại, không để thời gian trôi qua trong hối tiếc hay mong chờ. Đức Phật dạy chúng ta sống với chánh niệm, tập trung vào giây phút hiện tại để cảm nhận rõ ràng và sâu sắc giá trị của mọi thứ xung quanh. Khi làm được điều này, cuộc sống sẽ trở nên phong phú và ý nghĩa, giúp ta tận hưởng những điều bình dị nhưng quý giá mỗi ngày. Biết ơn không chỉ là thái độ khi cuộc sống thuận lợi mà còn là cách để đối diện với nghịch cảnh. Đức Phật đã dạy rằng những khó khăn trong cuộc sống là bài học quý giá giúp ta trưởng thành và phát triển trí tuệ. Khi biết ơn cả những thử thách, ta sẽ nhận ra rằng chúng giúp ta kiên cường, tăng trưởng lòng kiên nhẫn và từ bi. Bằng cách biết ơn những trải nghiệm, kể cả những điều không mong muốn, ta không còn cảm thấy khổ đau và nặng nề, mà thay vào đó là sự chấp nhận, nhẹ nhàng. Điều này giúp chúng ta giữ được tâm hồn an lạc, ngay cả trong những hoàn cảnh khó khăn nhất. Khi sống với lòng biết ơn, ta sẽ không chỉ trân trọng những gì mình có mà còn trân quý sự tồn tại của mọi người xung quanh. Phật giáo dạy rằng mọi chúng sinh đều có mối liên hệ với nhau trong vòng luân hồi vô tận. Tất cả chúng ta đều nương tựa lẫn nhau để tồn tại và phát triển. Khi nhận ra sự gắn kết này, ta sẽ biết ơn và yêu thương người khác nhiều hơn. Lòng biết ơn sẽ biến thành sự sẻ chia, khiến ta luôn sẵn sàng giúp đỡ và bao dung. Đây chính là cách ta góp phần lan tỏa năng lượng tích cực, biến lòng biết ơn thành tình thương lớn và lòng từ bi vô điều kiện. Biết ơn cuộc sống là thái độ giúp ta tiếp nhận mọi điều xảy đến với một tâm hồn bình an và rộng mở. Lòng biết ơn cho phép chúng ta nhìn thấy giá trị sâu sắc trong mọi trải nghiệm, biến khó khăn thành bài học và mở rộng trái tim để yêu thương mọi người xung quanh. Khi biết ơn cuộc sống, ta sẽ có một cuộc đời thanh thản, đầy ý nghĩa và lan tỏa hạnh phúc đến khắp nơi. Như lời Đức Phật, đi mỗi sớm mai thức dậy là một món quà, một cơ hội để sống trọn vẹn. Hãy biết ơn cuộc sống và trân trọng từng ngày chúng ta được hiện diện trên cõi đời này. Chúng ta đã cùng nhau đi qua 10 điều Phật dạy, những bài học quý giá mà mỗi chúng ta có thể áp dụng để sống một cuộc đời bình an và hạnh phúc. Những lời dạy này không chỉ là triết lý suông, mà là những nguyên lý sống có thể giúp ta vượt qua khổ đau, tìm thấy sự an yên trong lòng và phát triển bản thân một cách tốt đẹp hơn. Chúng ta không thể thay đổi thế giới hay những điều ngoài tầm kiểm soát, nhưng chúng ta có thể thay đổi cách nhìn nhận và sống với cuộc đời này. Hãy bắt đầu từ việc chấp nhận vô thường, từ bỏ sự ghen ghét, sống chân thật và yêu thương, rồi từ từ cảm nhận sự thay đổi trong tâm hồn mình. Đừng quên, mọi thứ chỉ có thể thay đổi khi chính bạn bắt đầu thay đổi từ bên trong. Hãy nhớ rằng cuộc sống không phải là đích đến, mà là hành trình. Và hành trình này sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn, ý nghĩa hơn khi bạn sống trọn vẹn mỗi khoảnh khắc, sống với lòng từ bi, và để mọi việc tự nhiên diễn ra. Đó chính là cách để bạn tạo dựng một cuộc sống bình an, không bị chi phối bởi ngoại cảnh. Hãy sống bình an, sống tỉnh thức, và sống với lòng yêu thương. Những gì bạn tìm kiếm ngoài kia, chính là những gì bạn có thể nuôi dưỡng trong trái tim mình. Chúc bạn luôn tìm thấy bình yên và hạnh phúc trên hành trình cuộc sống. Chúc mừng bạn đã hoàn thành video này, và hy vọng những lời dạy của Phật sẽ giúp bạn sống một cuộc đời bình an và hạnh phúc hơn. Nếu bạn cảm thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Hãy nhấn chuông thông báo để luôn cập nhật những chia sẻ mới nhất về cuộc sống, sự bình an và hạnh phúc. Đừng quên chia sẻ video này với những người bạn yêu quý, để chúng ta có thể cùng nhau lan tỏa những giá trị sống tốt đẹp và mang đến những thay đổi tích cực trong cuộc sống. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi, và hy vọng bạn sẽ tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trong những video sau.